Xin chào các bạn! Trước khi cùng khám phá video, các bạn có thể cho admin biết tử lượng của các bạn là bao nhiêu? Đã bao giờ các bạn bị say chưa? Và liệu rằng khi say, các bạn có làm ra hành động điên rồ nào hay không? Nhớ comment câu trả lời của bạn bên dưới video nhé! Dù rằng chúng ta luôn được khuyến cáo là không nên uống rượu bia, thế nhưng những thứ này làm sao mà thiếu được trong các cuộc vui cùng bạn bè, đồng nghiệp, thậm chí là đối tác kia chứ? Thế nhưng các bạn nhớ là uống vừa thôi, bởi khi say, chúng ta thường không kiểm soát được cảm xúc và nhận thức của bản thân. Hậu quả là dễ dẫn tới những hành động củ chuối và vô cùng khó quên. Nếu muốn biết những hành động kỳ quái của những đệ tử Lưu Linh như thế nào, các bạn hãy cùng thế giới hôm nay khám phá hành động điên rồ 10 người quá say không thể khống chế bản thân nhé. Mười, kẹt đầu. Một anh chàng say rượu mà không hiểu trời trăng mây nước như thế nào, anh ta lại vô tình kẹt đầu vào hai thanh sắt, trong khi các nhân viên cứu hộ đang cố gắng cứu anh ta. Nhưng có vẻ lực bất tòng tâm, ngoại trừ việc cưa các thanh sắt thì không còn cách nào khác để anh ta thoát ra được. Điều khiến cho người xem cảm thấy kỳ lạ là khoảng cách giữa hai thanh sắt rất nhỏ, và anh ta làm thế nào đến nỗi phải kẹt vào đây? Hay khi người ta say, người ta có siêu năng lực đặc biệt? Theo các bạn thì sao? Hãy comment câu trả lời cho em mình biết nhé. Hay trường hợp hy hữu như kiểu anh chàng này, trong lúc người đã có tí men, anh ta đã hí hửng cùng bạn bè chui đầu và chụp ảnh với khuôn hình dễ thương. Nhưng chẳng ai hiểu nổi vì sao cái đầu của anh ta dường như to ra, không thể rút ra được nữa. Cả nhóm đã phải loay hoay cứu hộ. Còn anh ta thì được phen hú hồn vì nghĩ nếu không chui ra được, liệu có phải cắt phen cái đầu thì anh ta hay không? Cuối cùng ơn giời, cũng thoát rồi. Đúng là màn chụp ảnh nhớ đời của một người say. 9. Thùng rác. Mọi hành động của con người chúng ta đều có thể giải thích, ngoại trừ người say. Nếu các bạn không tin những điều mình nói, thì hãy xem hành động của chàng trai trong video này. Không hiểu chuyện gì đang diễn ra, một chàng trai có vẻ như đang say xỉn đi trên phố. Bỗng nhiên anh ta cởi dép của mình và quăng đi, làm mẹ mình nhớ trò chơi ném dép quá các bạn à. Nếu bạn nghĩ rằng mọi chuyện dừng lại ở đây, thì chưa đâu. Điều khiến mọi người ngã ngửa hơn là anh chàng bất ngờ chui tọt vào cái thùng rác khổng lồ đang nằm kia, và ở luôn làm gì trong ấy không biết. Có vẻ khi đã chơi chán rồi thì chui ra thôi chứ có gì đâu nào. Cảnh giới của người say thật vi diệu. Các bạn muốn biết người thanh niên này đã làm gì trong thùng rác thì admin cũng xin thua. Chắc các bạn phải tìm chính chủ mới có thể biết được đáp án. Mà admin nghĩ nếu bạn nào là bợm nhậu thì cũng đã có câu trả lời cho mình rồi đúng không nào? Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. 8. Cản đường. Đây là một video có thể nói khiến khoa học từ chối giải thích. Khi người đàn ông này đứng tranh luận với cái bóng của mình trong gương tại một siêu thị. Vấn đề khó hiểu ở đây là ông ấy hoàn toàn không nhận ra chiếc gương, và khi nhìn thấy mình trong gương, ông lại cho đó là một người bất lịch sự vì luôn cản đường mình. Vậy là các bạn đã biết mức độ say đến cỡ nào rồi nhé. Phải thừa nhận rằng dù say nhưng ông ta lại rất lịch sự, còn biết nhường đường đấy. Nhưng mà nhường cho cái bóng của mình thì chỉ có người say mới làm được thôi. Ở diễn biến khác, tại một buổi tiệc, người đàn ông này cũng đã muốn tìm đường đi nơi khác, nhưng lại gặp phải tên cản đường đáng ghét. Nhường cho đi cũng không đi, mà mình đi thì nó cứ cản. Có bạn nào đã từng say đến mức hết biết đường mòn như hai người đàn ông này hay chưa? Đừng ngại hãy comment bên dưới cho mọi người biết đi nào. 7. Mặc áo. Các nhà nghiên cứu đã chỉ ra rằng dưới tác dụng của ethanol, thị giác của chúng ta sẽ bị ảnh hưởng rất nhiều sau khi uống rượu bia. Đó chính là lý do mà người đàn ông này đã cầm chiếc quần mà tưởng là cái áo, rồi cố mặc vào người. What? Kỳ lạ, sao cái tay áo ở đây mà cổ áo ở đâu kia chứ? Trong một tình huống khác, người đàn ông đang cầm chiếc quần. Vâng, chắc bạn nghĩ ông ta sẽ mặc chiếc quần. Nếu vậy thì ai cũng làm được rồi. Và chúng ta đâu còn chuyện gì để nói trong video hôm nay. Nhìn xem, ông ta xỏ tay vào cái ống quần. Một tay, rồi thêm một tay. Trong khi nhiều người ở đây cho là hành động khôi hài và cười không khép được miệng, thì với người đàn ông này, việc mặc chiếc áo của mình vẫn cứ diễn ra bình thường. Ai cười mặc ai, và nên nhớ là cười người hôm trước, hôm sau người cười đấy nhé. Để không có những hành động điên rồ như hai người đàn ông này và làm trò cười cho thiên hạ, các bạn nhớ là đừng làm dụng rượu bia để giữ được tỉnh táo cho mình nhé. 6. Leo rào. Một chàng trai đang cố hết sức ba bò chiến trâu của mình để leo qua cái hàng rào. Trong lúc vẫn chưa thành công vượt rào thì anh ta nhìn thấy một cậu bé đang ung dung đi qua, nhìn anh ta một cách khó hiểu. May mắn là sau khi được cậu bé khai nhãn, cuối cùng chàng trai đã tìm ra được chân lý là không còn phải trèo nữa, nhưng cũng sẽ được qua hàng rào bằng cách là đi xuyên qua cái cổng. Chắc sẽ có nhiều bạn nam hiểu được cảm giác say đến nỗi quên đường về như kiểu người thanh niên trong đoạn video này.
5. Tắm xong. Người đàn ông này đã có màn tắm xong đi vào huyền thoại khi ông ta thực hiện các động tác nhảy xuống sông một cách rất chân thực. Trong khi bờ sông nước đã rút cạn, chỉ còn lại xình bùn. Vậy mà ông ta vẫn cứ vui vẻ, làm như mình đang tắm ở biển Vũng Tàu vậy không bằng. Thế mới biết cảnh giới của người say, người bình thường như chúng ta không thể chen chân vào được. Tuy nhiên, Emin cũng lưu ý các bạn là nếu bản thân chúng ta hoặc người thân mình đang say thì không nên cho tắm sông hay tắm biển, bởi đã có rất nhiều trường hợp người say ra sông tắm và bị đuối nước. 4. Lái thuyền. Ai cũng trải qua ít nhất một lần say xỉn, và những lúc như vậy, bạn sẽ luôn sống thật với niềm đam mê hay bản chất của con người mình. Không ít những trường hợp yêu thầm người khác, nhưng tới lúc say mới có can đảm tỏ tình. Hay bình thường chạy xe không quá 40 km/h, nhưng say vô là biến thành ông hoàng tốc độ. Hay thậm chí có những bạn tính tình trầm tĩnh, đến khi say là bung lụa quậy tới bến. Bạn nào thấy mình có nằm trong danh sách những thứ mà Emin vừa nêu thì hãy comment trong phần bình luận nhé. Như người đàn ông này, trong lúc say, anh ta đã lái chiếc thuyền ngay trong gara của mình. Đáng lẽ chỉ tạo cảm giác ngồi trên thuyền thôi, nhưng anh ta đã tùy hứng theo ý mình, trở thành tay lái lụa. Sau khi vạn ga tăng tốc, làm chiếc thuyền bay luôn ra khỏi cái bể bằng phao, một pha hú hồn con trồn của những anh say. 3. Tắm biển. Khi say bạn thường làm điều gì nhất? Trong khi nhiều người thích ngả lưng ngủ để cho tỉnh táo, thì cũng có những người thích đi tắm biển và làm những chuyện hết sức điên rồ vì không còn khống chế được bản thân. Như người đàn ông này chẳng hạn, ông ta có vẻ không còn đủ tỉnh táo và vững vàng để tận hưởng những con sóng biển, thế mà vẫn thích tắm biển mới sợ chứ. Chính vì vậy, cho dù ông ta cố gắng đứng lên và giữ thăng bằng, nhưng cuối cùng lại phải tiếp nước theo cách ngã xuống của người say. 2. Đi nghiêng người. Đi nghiêng người là một nghệ thuật, và những người đi nghiêng người thì chỉ có thể là người say thôi các bạn à. Người thanh niên này đã có màn biểu diễn đi nghiêng người đường phố một cách ngoạn mục. Vâng, bạn nghĩ anh ta sẽ té ư? Không hề, chẳng những vừa nghiêng người mà còn lạng lách, đánh võng, khiến ai đi ngang qua cũng phải ngước nhìn. Đây là hành động khá là điên rồ, do người say không thể khống chế được não của mình. Họ dường như bị thôi miên và làm ra những hành động mà họ không hề mong muốn. Đó là lý do mà sau khi tỉnh rượu, nhiều người không nhớ nổi những việc mình đã làm. Còn nếu có nhớ thì họ cũng tìm cách để quên, bởi nó chẳng có gì đẹp mặt cả. Trong một diễn biến khác, một người đàn ông say rượu cũng đã có màn đi nghiêng người, làm sập cả dàn lưới danh của người ta. Có vẻ dáng đi này chỉ khi các đấng mày râu của chúng ta say mới làm được thôi. 1. Đi tiểu. Tiểu đường là căn bệnh thường gặp ở cánh đàn ông, nhất là khi uống nhiều bia rượu. Các bạn có thấy đúng không nào? Thế nhưng có ai đã bị lật thuyền trong mương như kiểu người đàn ông này không? Sau khi vừa té xong thì anh ta té luôn ngay và liền vào vùng nước mình vừa xả ra để cứu thân. Còn trong tình huống của người đàn ông này cũng vậy, đang đứng tiểu thì do say quá nên đã gục luôn lên đầu xe ô tô và hạ cánh ngay trên bãi nước tiểu của mình. Thế mới thấy, cái gì cũng vậy, vui vừa thôi, đừng vui quá kẻo làm trò cười cho thiên hạ. Hành động điên rồ nào của người say là bạn ấn tượng nhất? Theo bạn khi quá say chúng ta nên làm gì? Hãy chia sẻ ý kiến của bạn trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.